Hello, my name is Dr. Smith, and I'm a professor of respiratory medicine in the Division of Infection, Immunity and Respiratory Medicine at the University of Manchester in the UK. Xin chào, tôi là bác sĩ Dr. Smith. Tôi là giáo sư y học về hô hấp trong cái bộ môn miễn dịch nhiễm trùng và y học về hô hấp tại trường đại học Manchester ở Vương quốc Anh. In this segment, I'm going to discuss established treatments for chronic cough. Trong phần này, tôi sẽ thảo luận về những cái phương pháp điều trị đã được thiết lập cho ho mãn tính. And we'll then look at some of the recent advances in our understanding of the mechanisms of chronic cough. Và sau đó chúng ta sẽ xem xét một số tiến bộ gần đây trong các hiểu biết của chúng ta về cơ chế của ho mãn tính. Which will really set the stage for Dr. Despingatis' discussion about emerging therapies. Và điều này sẽ thực sự tạo tiền đề cho cuộc thảo luận của tiến sĩ Despingatis về những cái liệu pháp mới nổi gần đây. So currently there are a number of neuromodulatory therapies that we use for patients whose cough is either refractory to treatment of underlying conditions. Vâng, hiện tại có một số liệu pháp điều hòa thần kinh, tức là Neuromodulatory Agent, tức là những cái tác nhân điều hòa thần kinh mà chúng tôi đã sử dụng cho những bệnh nhân bị ho hoặc là ho kháng trị với những cái bệnh lý nền. Or in whom we're not able to identify any underlying conditions, sometimes called unexplained chronic cough. Hoặc là những người mà chúng tôi không thể cố gắng xác định những cái bệnh lý tiềm ẩn, đôi khi được gọi là ho mãn tính không rõ nguyên nhân. It's important to note at the moment we don't have any FDA approved drugs, and so these are all used off license. Và điều quan trọng cần phải biết là tại thời điểm hiện tại thì chúng ta không có bất kỳ những cái loại thuốc nào được FDA chấp nhận, và vì vậy tất cả chúng ta đều sử dụng ở ngoài giấy phép, tức là off-label. And these agents are believed to act on an enhanced sensitization of the neural pathways that control the cough reflex. Và những tác nhân này được cho là hoạt động dựa trên sự tăng nhạy cảm của những cái đường dẫn truyền thần kinh kiểm soát phản xạ ho. The first one mentioned here is gabapentin, which is known to act on calcium channels. Chất đầu tiên được đề cập ở đây chính là gabapentin, được biết là nó sẽ hoạt động trên các kênh canxi. And in a double-blind randomized controlled trial has been shown to reduce reductions in reported cough severity and significantly improve cough-specific quality of life. Và trong một số thử nghiệm đối chứng ngẫu nhiên mù đôi đã được chứng minh là làm giảm mức độ ho và cải thiện đáng kể chất lượng cuộc sống, cụ thể là về ho. In a similar study, opioids and specifically low doses of morphine sulfate have been found to also improve cough-specific quality of life. Trong một nghiên cứu tương tự đó thì opioid, đặc biệt nó là liều thấp của morphine sulfate, cũng được phát hiện và cũng cải thiện được chất lượng cuộc sống, cụ thể là về ho. But obviously this whole class of drugs has problems with side effects and specifically has a significant risk of abuse. Nhưng rõ ràng là toàn bộ nhóm thuốc này nó có vấn đề với các tác dụng phụ và đặc biệt là có nguy cơ lạm dụng thuốc đáng kể. Finally, amitriptyline is sometimes used for these patients as well, and in a small study that was also shown to improve cough-specific quality of life. Cuối cùng là amitriptyline đôi khi cũng được sử dụng cho những bệnh nhân này, và trong một nghiên cứu nhỏ cũng đã chứng minh được sự cải thiện chất lượng cuộc sống về ho. This time not compared to a placebo, but compared to a combination of codeine and guaifenesin. Và lần này nó không phải so với giả dược mà người ta so với lại codeine hoặc là guaifenesin. In addition to neuromodulatory pharmacotherapy, it's also been found that speech pathology treatment can be helpful for patients with chronic cough. Thì ngoài cái liệu pháp mà điều hòa thần kinh bằng việc sử dụng các thuốc thì người ta cũng phát hiện ra những cái điều trị về bệnh lý giọng nói hoặc là âm ngữ trị liệu có thể hữu ích cho những bệnh nhân mà ho mãn tính, tức là speech pathology treatment. It's normally delivered by a physiotherapist or a speech and language therapist. Thì phương pháp này thường được thực hiện bởi một physiology therapist, tức là một nhà vật lý trị liệu, hoặc là một cái speech and language therapist, tức là nhà trị liệu ngôn ngữ hoặc là giọng nói. And in several studies, it's been shown to improve cough-specific quality of life, but also cough severity and cough frequency by about 40%. Và trong một số nghiên cứu, nó cũng đã chứng minh là cải thiện chất lượng cuộc sống, đặc biệt về ho. Nó còn giảm 40% mức độ ho và tần suất ho.
By teaching patients these techniques, it also gives them a greater sense of control in managing their cough and the ability to cope better with this chronic symptom. Bằng cách dạy cho bệnh nhân những kỹ năng này, và nó cũng mang lại cho họ cái cảm giác kiểm soát tốt hơn trong cái việc kiểm soát cơn ho và cái khả năng đối phó tốt hơn với những cái triệu chứng mãn tính này. There are several components of non-pharmacological treatment shown in the slide here. Có một số cách của việc điều trị không dùng thuốc được trình bày trong cái slide ở đây. The first being education about chronic cough. Đầu tiên là giáo dục về ho mãn tính. Teaching patients to recognize things that might trigger their coughing. Dạy cho bệnh nhân nhận biết điều gì có thể gây ra cơn ho. And also to understand that controlling and suppressing the cough is not going to do them any harm. Và cũng để hiểu việc kiểm soát và kiềm chế các cơn ho là không có gây hại cho họ. Second are the cough suppression techniques themselves, which include techniques such as dry swallows and sniff swallows to help control coughing when the patients are feeling that urge to cough. Thứ hai là các kỹ thuật ức chế ho, bao gồm các kỹ thuật như là nuốt khan hay là nuốt khô và nuốt khí để giúp cho kiểm soát các cơn ho khi bệnh nhân cảm thấy muốn ho. Thirdly, there are breathing exercises and also vocal hygiene and laryngeal hydration strategies that are helpful. Thứ ba đó là các bài tập thở và các chiến lược vệ sinh giọng nói, tức là vocal hygiene, hay là cái chăm sóc giọng nói, và các chiến lược làm ẩm thanh quản cũng rất hữu ích, tức là laryngeal hydration strategy. And patients are also counseled to help with their chronic problems as a component of this as well. Và bệnh nhân cũng được tư vấn để giúp đỡ các vấn đề mãn tính của họ, cũng là một phần của việc này. So to move on from existing ways of managing these patients to emerging targets for new therapies. Vâng, và để chuyển từ những cái cách hiện đang có trong xử trí bệnh nhân này sang những cái liệu pháp điều trị nấm trúng đích mới nổi. It's important to understand a little about the neuroanatomy of the cough reflex. Điều quan trọng là chúng ta phải hiểu một chút về giải phẫu thần kinh của phản xạ ho, tức là Neuroanatomy Cough Reflex. And signals from the airway really come to the brain and enter in the brain stem and in area known as the nucleus tractus solitarius. Và tín hiệu từ đường thở nó sẽ được đưa đến não và đi vào trong thân não brainstem, và đấy một cái vùng được gọi là nucleus tractus solitarius, tức là NTS. Thì đây là vùng gọi là nhân bó đơn độc ở trong não. And at low levels of stimulation of airway nerves, the result of this activation will be the experience of irritation in the throat and a sense of an urge to cough. Và ở đây sẽ kích thích xuống các dây thần kinh trên đường thở ở phía dưới, và kết quả của sự kích thích này là sẽ gây ra cái cảm giác ngứa họng và cảm giác muốn ho. And if the stimulus is strong enough, actual coughing will be provoked. Và nếu kích thích đủ mạnh thì cơn ho sẽ thực sự được khởi phát. These sensations and signals coming from the airways are mediated by the vagus nerve, by afferent nerves innervating the larynx and the proximal airways. Những cái cảm giác tức là sensation và các tín hiệu đến từ đường thở này được trung gian bởi các dây thần kinh phế vị thông qua các dây thần kinh hướng tâm bên trong thanh quản và đường hô hấp trên. The nerves that we think are most important in mediating the cough reflex. Các dây thần kinh mà chúng tôi nghĩ là quan trọng trong việc điều hòa phản xạ ho are fine on myelinated C fibers with their cell bodies in the jugular ganglion. Đó là các sợi thần kinh C có nhiều myelin trên cái thân tế bào của chúng ở các hạch giao cảm, tức là jugular ganglion, tức là những hạch trên của thần kinh lăng thang. And also thinly myelinated A delta fibers with their cell bodies in the nodose ganglion. Và nó cũng có thể điều khiển bởi sợi delta với thân tế bào của chúng trong các hạch giao cảm. So what targets do we think are important for potential new cough therapies in the central nervous system? Vậy cái đích nhắm nào là chúng ta nghĩ là quan trọng đối với các liệu pháp trị ho mới tiềm năng trong cái hệ thần kinh trung ương? Well, the first one that I'll mention in a little more detail in the next slide are P2X3 ion channels. Vâng, đầu tiên tôi sẽ đề cập chi tiết hơn trong cái slide tiếp theo
là cái kênh ion P2X3, which although not found particularly in the central nervous system, are found presynaptically and may have an effect on neurotransmitter release in the brainstem. Mặc dù chúng không được tìm thấy đặc biệt là trong cái hệ thống thần kinh trung ương, nhưng chúng được tìm thấy ở các sợi trước synapse và có thể ảnh hưởng đến sự giải phóng của các chất dẫn truyền thần kinh ở trong não. Thì mình cũng tìm ra được một cái hình minh họa với cái thụ thể P2X3 này. Thì đây là presynaptic primary inference nerve terminal, tức là đoạn cuối của sợi thần kinh hướng tâm của sợi trước synapse. Thì đây là cái thụ thể P2X3 đây. Cái vị trí của thụ thể P2X3 nó nằm ở trên cái sợi trước của synapse. Ở đây các bạn chú ý cái thụ thể NMDA này, receptor, chút nữa cô cũng sẽ trình bày cái thụ thể này. Ok, mình quay lại bài giảng của cô nhé. Other targets include NMDA receptors, which are activated by some of the common over-the-counter cough medicines such as dextromethorphan. Một cái đích khác đó chính là bao gồm thụ thể NMDA, tức là N-methyldiaspartate. Cái thụ thể mà mình vừa chỉ cho các bạn thấy lúc nãy thì nó được hoạt hóa bởi một số loại thuốc ho thông dụng không có kê đơn như là dextromethorphan. Dextromethorphan thì chắc chắn các bạn cũng dùng phổ biến trên lâm sàng rồi. Nó được biết đến đó là một cái chất đối kháng không cạnh tranh của thụ thể NMDA này. And mu opioid receptors that are probably the main antitussive target for opiates such as morphine. Và cái mu opioid, tức là cái receptor mu opioid này là một cái đích chống ho chính trong cái thuốc opioid, đặc biệt là morphine. Another set of ion channels that has been studied recently in clinical trials of the neurokinin 1 receptors. Một cái kênh ion khác cũng được nghiên cứu gần đây trong các thử nghiệm lâm sàng, đó là thụ thể neurokinin 1, đó là NK1. They are also very much found in the brainstem. Chúng cũng được tìm thấy rất nhiều trong thân não. And then lastly, calcium channels that are modulated by drugs such as gabapentin and pregabalin may be modulated in the central nervous system too. Và cuối cùng đó là cái kênh ion canxi cũng được điều chỉnh bởi các loại thuốc như gabapentin và pregabalin, có thể cũng được điều chỉnh ở trong hệ thần kinh trung ương. To consider targets present on the actual airway nerves themselves. Và để xem xét các đích này thực tế trên dây thần kinh của đường dẫn khí. Well, certainly this is where P2X3 ion channels are found, and we know from studies in animals that the P2X3 ion channels are found on the jugular C fibers. Chắc chắn đây là nơi mà các kênh ion P2X3 được tìm thấy, và chúng tôi biết từ các nghiên cứu trên động vật rằng các kênh ion P2X3 được tìm thấy trên các sợi C ở vùng cảnh. So some of the fibers that we believe are most important in evoking coughing. Và đây là một số trong các sợi mà chúng tôi tin là quan trọng nhất trong việc khởi phát cơn ho. Other ion channels that can be found on these nerves that are thought to be important in evoking cough include the transient receptor potential vanilloid channel 1. Các kênh ion khác cũng có thể được tìm thấy trên các dây thần kinh này và được cho là quan trọng trong việc kích thích, bao gồm cái TRPV1, tức là Transition Receptor Potential Vanilloid 1, and which responds to capsaicin, and also TRPA1, which responds to irritants found in cigarette smoke and in perfume. Và cái thụ thể này, tức là TRPV1 này, nó sẽ đáp ứng với lại cái thuốc là capsaicin, và một cái thụ thể khác tức là TRPA1, tức là TRPA1 này, và nó cũng đáp ứng với các chất kích thích có trong khói thuốc lá và trong nước hoa. Thì ở đây mình dừng lại cái thụ thể mà TRPV1, tức là Transition Receptor Potential Vanilloid 1, như mình đã nói, nó đáp ứng với lại cái thuốc capsaicin, và cái capsaicin là chính là cái chất mà nó có trong cái quả ớt á, và nó cũng là một loại thuốc giảm đau dạng bôi mà người ta thường hay dùng trên lâm sàng. Thì cái tác dụng của nó đó là giảm đau, là do nó làm cạn kiệt cái chất P của các sợi thần kinh C khi mà nó phong bế các thụ thể TRPV1 này, và nó thường được sử dụng để giảm đau, đặc biệt là sử dụng trong cái giảm đau tại chỗ do viêm thần kinh như sau nhiễm zona, hoặc là viêm dây thần kinh ở những người bị đái tháo đường,
hoặc là do thoái hóa xương khớp gây đau. These nerves also express voltage-gated ion channels, such as sodium channels, which are the target for local anesthetics such as lidocaine. Những cái dây thần kinh này nó còn biểu hiện những cái cây ion điện thế như là cái ion natri, tức là NaV, NaV. Các bạn chú ý cái cây này nhé, tại vì nó sẽ liên quan đến những cái video sau đấy, gọi là cây ion điện thế natri. Và mục tiêu của những cái cây này có thể là được các thuốc nhắm vào để giảm đau cục bộ, chẳng hạn như là lidocaine. So of those targets, two that have been attracting a lot of attention in terms of new therapies and clinical trials are the P2X3 and the neurokinin 1 receptor antagonists. Vâng, và trong số những cái đích nhắm đang được thu hút nhiều sự chú ý về các phương pháp điều trị mới là các thử nghiệm lâm sàng dựa trên những cái chất đối kháng của thụ thể P2X3 và neurokinin, tức là NK1 và P2X3. The P2X3 receptor antagonists include gefapixant, Blue 5937, eliapixant, and S600918. Những cái chất đối kháng thụ thể P2X3 chẳng hạn như là gefapixant, Blue 5937, eliapixant hoặc là S600918. P2X3 ion channels are ATP gated and predominantly found on peripheral sensory nerves. Kênh ion P2X3 là một cái kênh ATP và được chủ ý tìm thấy trong các dây thần kinh cảm giác ngoại vi, tức là peripheral sensory nerves. And as I mentioned already, we know are expressed by some of the fibers innervating the airways that we think are important in mediating cough. Và như tôi đã đề cập, chúng ta đã biết nó được biểu hiện bởi một số sợi bên trong cái đường thở mà chúng tôi nghĩ nó là quan trọng trong việc điều hòa cái ho. As for neurokinin receptors, these are probably more important in the central nervous system, and several have been tested in clinical trials recently, including the drug Vepitant. Đối với lại thụ thể neurokinin, chúng có lẽ quan trọng hơn trong hệ thống thần kinh trung ương, và một số thử nghiệm lâm sàng gần đây bao gồm cả thuốc Vepitant. Đây là thuốc này. Neurokinin 1 and its ligand substance P are thought to play an important role in both the induction but also the maintenance of the cough reflex. Neurokinin 1 và phối tử chất P của nó được cho là đóng vai trò quan trọng trong cả quá trình cảm ứng cũng như duy trì cái phản xạ ho. In the next segment, Dr. Dispengatis will review key abstracts on emerging treatments for chronic cough. Trong phần tiếp theo thì bác sĩ Dispengatis sẽ bàn luận về tóm tắt của các phương pháp điều trị mới cho những bệnh nhân ho mãn tính. That were presented in the 2021 annual meeting of the American Thoracic Society. Thank you for watching. Và những thuốc này được trình bày trong cái cuộc họp thường niên vào năm 2021 của Hiệp hội Lồng ngực Hoa Kỳ. Cảm ơn các bạn đã đón xem.